Lý Hương Lan định xoay người bỏ trốn, lại bắt gặp Giang Tiểu Lâu đang đứng ở cửa, lẳng lặng nhìn nàng. Sắc mặt Lý Hương Lan lập tức trở nên trắng bệch, trong lòng sợ hãi, không thốt nên lời. Giang Tiểu Lâu khẽ mỉm cười, nàng không ngờ tới nữ nhân này lại ác độc như vậy, vì tranh giành ghen tị lại có thể đẩy nàng vào đường chết. Nàng không biết rằng thảm kịch xảy ra ở phòng tắm này đã không phải lần đầu, chẳng qua tất cả đều bị kim ngọc che lấp. Lý Hương Lan hoảng hốt bỏ chạy, lại bị Giang Tiểu Lâu bắt lấy, kéo đến bể nước. Thân hình của nàng gầy yếu, nhưng lực tay lại mạnh mẽ đến kinh người. Phòng tắm buổi tối rất vắng vẻ, tiếng gào khóc của Hương Lan như đá chìm đáy biển. Phỉ Thúy muốn cứu chủ tử, nhưng không giằng nổi Giang Tiểu Lâu. Tiểu Điệp choáng váng, trái tim như muốn nhảy ra ngoài. Lúc này đi gọi người đến cũng không kịp, không thể làm gì khác hơn là xông vào theo. Bể nước tràn đầy cánh hoa hồng, bị đun nóng đến bốc hơi ngùn ngụt, mùi hoa phân tán khắp nơi. Lý Hương Lan lại bị kéo đến bên cạnh bể nước, một tay Giang Tiểu Lâu khóa chặt cổ nàng, một chân đè lên hông nàng, áp chặt xuống, khiến cho nàng không thể động đậy. Lá gan của ngươi cũng thật lớn, dám dùng cách này để hại người. Lý Hương Lan vẫn tỏ ra vô tội, dường như mọi chuyện đều không có quan hệ với nàng ta. Thấy nàng ta đến chết cũng không hối cải, Giang Tiểu Lâu nắm lấy tóc Hương Lan, bắt nàng ta ngẩng mặt lên, mạnh mẽ cho nàng ta một cái tát. Hãm hại người vô tội, không thể tha thứ. Thanh âm của Giang Tiểu Lâu lạnh như xương, khiến lòng người sợ hãi. Lý Hương Lan không nghĩ tới Giang Tiểu Lâu ra tay thật. Trên gương mặt trắng nõn lập tức có thêm 5 dấu tay đỏ, la hét muốn Phỉ Thúy cứu mình. Giang Tiểu Lâu chỉ nhàn nhạt nhìn Phỉ Thúy, nếu nàng ta dám xông lên thì nàng sẽ buông tay. Phỉ Thúy trong lòng run lên, nhất thời không dám manh động. Giang Tiểu Lâu cong môi nở nụ cười, ra lệnh cho Tiểu Điệp đóng cửa lại. Tiểu Điệp được Kim Ngọc phái đến để giám thị Giang Tiểu Lâu. Việc hôm nay nếu truyền ra ngoài, ai cũng không thể thoát tội. Nàng chỉ đành cắn răng nuốt hận, xoay người đóng cửa. Lý Hương Lan kinh hãi nhìn Tiểu Điệp, không ngừng giãy giụa. Còn không chờ Lý Hương Lan kịp phản ứng, Tiểu Lâu đã áp gương mặt nàng ta đến gần hồ nước nóng, đang bốc hơi ngùn ngụt. Nàng vốn không có ý muốn tranh giành vị trí với nàng ta, nhưng từ khi Giang Tiểu Lâu tới, Hương Lan không ngừng bày mưu đặt kế, ly gián nàng và Kim Ngọc, khiến Kim Ngọc giận dữ, cho người không ngừng tra tấn nàng, bây giờ lại còn muốn lấy mạng nàng, ép nàng phải giết gà dọa khỉ. Phỉ Thúy muốn hành động, nhưng khi chạm đến ánh mắt sắc lạnh như dao của Tiểu Lâu, tất cả động tác lập tức dừng lại. Giang Tiểu Lâu như biến thành người khác, bộ dáng dịu dàng ngoan ngoãn không còn nữa, thay vào đó là sự mạnh mẽ, quyết đoán, hành động lại tàn nhẫn, như muốn phát tiết mọi sự oán hận lên người Hương Lan. Da đầu Lý Hương Lan gần như bị kéo căng ra, nàng cũng không ngờ đến một nữ tử lại có sức lực kinh người như vậy. Dù có cố gắng thế nào cũng không thể thoát ra được, đau đến chảy nước mắt, vội vã xin tha, rằng nàng cũng không cố ý. Giang Tiểu Lâu chỉ cười khẩy, không cố ý thì chắc chắn là cố tình. Gương mặt ôn nhu của Giang Tiểu Lâu nhất thời lạnh như xương, mang theo ngập trời oán hận. Xin lỗi sao? Xin lỗi có ích gì? Muốn để cho nàng bị bỏng chết, nói một câu xin lỗi là có thể tha thứ hay sao? Nàng đã không muốn nghe người khác nói xin lỗi mình nữa. Ai cũng có thể mắc sai lầm, nhưng có những sai lầm không thể tha thứ. Sự tàn khốc của Giang Tiểu Lâu khiến cho cả ba người đều không kìm được run rẩy. Nàng ép đầu Lý Hương Lan sát đến bể nước. Lúc nãy nếu ta còn ở trong bể nước, hiện giờ cả người chắc đến da cũng không còn. Bây giờ cũng nên để ngươi nếm thử mùi vị này. Hương Lan tiểu thư, lần sau phải nhớ kỹ, tuyệt đối đừng bao giờ chọc ta nổi giận. Vừa dứt lời, nửa bên mặt của Lý Hương Lan bị áp thẳng vào trong hồ nước nóng. Lý Hương Lan gào thét, ở thân dưới có thứ chất lỏng mang mùi hôi thối, không thể kiềm chế được chảy ra, nàng ta hét lên vô cùng thảm thiết. Phỉ Thúy kêu thảm một tiếng, cả người run lên, quỳ xuống, liều mạng bò qua, tha thiết cầu xin Giang Tiểu Lâu dừng tay. Giang Tiểu Lâu nhìn thấy Lý Hương Lan khiếp đảm như vậy, không khỏi cười gằn một tiếng, nhẹ buông tay. Lý Hương Lan lập tức ngã xuống đất, che một bên mặt của mình, khóc lóc không ngừng. Ngươi vì ham muốn của bản thân và vì chút giận, không tiếc làm hại tính mạng kẻ khác. Lần này ta chỉ cho ngươi một bài học,
Nếu lần sau lại làm bậy, ta sẽ có một phần lễ vật lớn dành cho ngươi. Giang Tiểu Lâu nói từng chữ chậm rãi, giọng điệu vẫn ôn nhu lưu luyến, nhưng lại khiến người nghe nổi hết da gà. Lý Hương Lan sợ hãi ngất lịm đi, nửa bên mặt nổi đầy bong nước, cực kỳ khủng bố. Đại phu nói, nếu không chăm sóc cẩn thận, khả năng cao sẽ để lại sẹo. Lý Hương Lan mới tỉnh lại, đã nhìn thấy Giang Tiểu Lâu, lập tức sợ hãi đuổi nàng đi. Kim Ngọc tuyệt đối sẽ không buông tha Giang Tiểu Lâu. Giang Tiểu Lâu vẻ mặt thản nhiên, chậm rãi uống một hớp trà, nhẹ nhàng nở nụ cười. Nếu Kim Ngọc biết nàng ta là chủ mưu, muốn ám hại nàng, bây giờ mặt lại bị hủy dung, có khả năng sẽ để lại sẹo, có thể sẽ ngay lập tức muốn đuổi nàng ta cút đi, nói gì đến công đạo. Lý Hương Lan khiếp sợ nhìn chằm chằm Giang Tiểu Lâu, giờ khắc này, gương mặt Giang Tiểu Lâu thanh lệ thoát tục, đáy mắt lại tràn đầy âm khí, khiến trong lòng nàng lạnh lẽo. Nàng đột nhiên kề sát vào tay Lý Hương Lan, ôn nhu nở nụ cười. Hương Lan tỷ tỷ, chúng ta sau này phải chung sống hòa thuận đó. Lý Hương Lan hoảng sợ nhìn vào mắt đối phương. Giang Tiểu Lâu phảng phất đã biến thành một người khác, lạnh lùng, hoang dã, khiến người ta khiếp sợ. Đôi mắt sâu thẳm, không nhìn ra một tia cảm tình. Lý Hương Lan sợ sệt, co rúm người lại. Giang Tiểu Lâu đột nhiên đưa tay ra. Lý Hương Lan kinh hãi, liều mạng lui về phía sau. Nhưng ngón tay thon dài của đối phương đã đặt lên vai nàng, nhẹ nhàng vuốt ve. Sợ cái gì? Nếu ta muốn lấy mạng ngươi, vừa nãy đã có thể trực tiếp đem ngươi ném vào trong nước sôi rồi. Ngươi yên tâm đi, ta sẽ giữ lại ngươi, để ngươi nhìn cho thật rõ. Nhìn cái gì? Âm thanh Lý Hương Lan run run hỏi lại. Nhìn cái gì? Cuối cùng sẽ có ngày ngươi hiểu. Giang Tiểu Lâu cười thật tươi, giọng điệu cũng đặc biệt dịu dàng, nhưng Lý Hương Lan lại sợ đến mức toàn thân phát run. Đúng lúc này, Kim Ngọc tới, khóe miệng Giang Tiểu Lâu hơi vểnh lên, nhẹ nhàng ôn nhu. Đại phu nói, chỉ là vết thương nhẹ, không quá vài tháng là khỏi hẳn. Chỉ tiếc là thời gian này, Hương Lan tỷ tỷ không thể tiếp khách. Lúc nói chuyện, mang theo cảm giác mềm mại dịu dàng, như sự quan tâm xuất phát từ nội tâm. Lý Hương Lan chỉ cảm thấy từng đợt da gà nổi lên, sợ hãi nhìn chằm chằm Giang Tiểu Lâu. Lý Hương Lan muốn cáo trạng với Kim Ngọc, nhưng nhìn thấy thần sắc bình tĩnh của Giang Tiểu Lâu, lời nói khi nãy như ma chú, không ngừng thôi miên nàng. Trong đầu nàng trước sau đều hiện lên ánh mắt âm lãnh của Giang Tiểu Lâu. Lỡ như để Kim Ngọc biết được mình có thể bị hủy dung, chỉ sợ ngay bây giờ phải cút ra ngoài. Loại người như Kim Ngọc sẽ không vì một nữ tử bị hủy dung mà đắc tội với cây hái ra tiền. Nàng nuốt một ngụm nước bọt, bi thương nói do mình đi tắm, không cẩn thận mới bị phỏng. Kim Ngọc nhẹ nhàng an ủi Hương Lan vài câu, rồi lấy cớ lập tức rời đi. Chỉ cần không ảnh hưởng tới dung mạo, thứ khác nàng cũng không rảnh mà quan tâm nhiều. Giang Tiểu Lâu nhẹ nhàng rời đi, trong đáy mắt tràn ngập vẻ trào phúng. Cho đến khi không còn ai khác, Lý Hương Lan mới khóc giống lên, điên rồi, thật sự điên hết rồi. Từ trong phòng đi ra, Giang Tiểu Lâu liếc nhìn sắc trời, mây đen che khuất mặt trăng, tối đen không có một tia sáng. Lúc ra tay với Lý Hương Lan, đáy lòng nàng cũng kịch liệt giãy giụa. Tuy rằng trong lòng đang run rẩy, nhưng nàng vẫn phải làm. Một khi đã làm, nàng tuyệt đối sẽ không quay đầu. Mỗi một bước đi, trong lòng nàng đều đang chảy máu. Nếu muốn diệt trừ những kẻ tâm địa như rắn rết kia, đầu tiên nàng phải tự diệt chính bản thân mình. Nếu như phụ thân và ca ca vẫn còn, nàng có thể giả vờ không bị tổn thương, có thể học cách tha thứ. Nhưng mà họ đều đi cả rồi. Nhân sinh mênh mang, thế gian hiểm ác, chỉ còn lại một mình nàng cô độc giữa đêm thâm, không một ai bên cạnh. Một giọt mưa rơi vào trên mặt, nàng ngửa đầu lên, nhìn bầu trời đang từ từ mưa như chút nước. Nàng khẽ mỉm cười, nụ cười lạnh nhạt. Không có ai bên cạnh mới tốt, không có ai để dựa vào. Nàng chỉ có thể dựa vào chính mình, nhất định phải dựa vào chính mình. Cơn mưa như dập tắt hết xúc động trong lòng nàng, lau sạch hết tình cảm trong quá khứ, không để lại vết tích. Dương Các Lão trước mặt người khác
đều ca tụng tài trí của Giang Tiểu Lâu. Vị văn nhân Viên Tú cũng làm một bài thơ tán dương dung mạo của nàng. Trong khoảng thời gian ngắn, ai cũng đều biết Quốc sắc thiên hương có một vị đào yêu, nhan sắc trầm ngư lạc nhạn, cầm kỳ thư họa vô cùng tinh thông, nữ tử Thanh Lâu bình thường tuyệt đối không thể so sánh.